Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món thịt xá xíu với những nguyên liệu đơn giản, dễ thực hiện nhất nhưng vẫn cho ra những miếng thịt xá xíu với hương vị rất là ngon. Với món ăn này chúng ta có thể ăn với cơm hoặc ăn cùng với bánh mì cho bữa sáng. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Hôm nay mình đang có sẵn ở đây là 550g thịt heo. Với món ăn này thì các bạn nên sử dụng thịt nạc vai, nạc dăm hoặc là thịt ba chỉ để có một món xá xíu mềm ngon. Thịt ba chỉ thì sẽ có cái độ béo và ngậy hơn một chút. Bây giờ trước khi tẩm ướp thì các bạn hãy dùng một cái dĩa đâm sâu vào thịt thì ướp thịt sẽ ngấm gia vị hơn nhiều. Tiếp theo mình chuẩn bị ở đây một vài tép tỏi và hành tím. Các bạn đập dập và băm nhỏ ra nhé. Mình băm nhuyễn nhuyễn một chút nhé. Rồi, bây giờ thì mình cho vào trong chảo khoảng 2 thìa canh dầu màu điều. Mình sử dụng dầu màu điều để cho cái màu nó đẹp hơn thôi. Nếu không có thì các bạn có thể sử dụng dầu ăn cũng được. Sau khi dầu nóng thì mình cho hành tỏi băm vào phi thơm. Mình chỉ phi thơm độ khoảng 15-20 giây thôi. Xong thì mình cho ra bát để làm sốt ướp nhé. Với định lượng này, mình sử dụng 3 thìa canh nước tương, loại nước tương Maggi, 3 thìa canh dầu hào, 3 thìa canh mật ong. Mật ong thì bền với nhiệt hơn, ít bị cháy hơn so với đường, mà cũng tạo cho thịt một cái độ bóng đẹp hơn nữa. Và 1,5 thìa canh đường. Hạt tiêu xay mình thêm vào là 1 thìa cà phê. Loại mình sử dụng là tiêu trắng nên màu nó sáng hơn. Các bạn có thể dùng tiêu đen cũng được. Một nguyên liệu tiếp theo rất là quan trọng để tạo nên cái mùi đặc trưng, đó chính là ngũ vị hương. Mình sử dụng ở đây là nửa thìa cà phê, cho nhiều quá là dễ bị nồng nhé. Nếu thích ăn cay thì các bạn có thể cho vào một chút ớt bột. Cái này là bột điều đỏ, mình sử dụng để tạo cái màu đỏ đẹp cho thịt thôi. Bình thường thì mình cũng không sử dụng đâu, nhưng mà do là quay hình nên là mình muốn cái màu nó đẹp hơn, không có cũng được. Thịt xá xíu thì có nhiều phiên bản. Công thức này là mình tập trung vào sự tiện lợi và những gia vị cơ bản nhất. Mình đổ hết vào để ướp cùng thịt luôn. Khi ướp thịt thì các bạn hãy bóp kỹ một chút nhé. Vì miếng thịt của mình cắt cũng khá là dày nên là mình sẽ cần phải ướp lâu khoảng nửa ngày để cho ngấm. Còn nếu mà các bạn muốn ướp nhanh khoảng độ 1 tiếng đồng hồ gì đó thì hãy thái miếng thịt mỏng ra. Bây giờ đang là 12 giờ đêm, mình bọc phin lại và cất vào trong tủ lạnh đến khoảng trưa mai thì mình lấy ra nấu nhé. Đây là thịt của mình sau khi đã ướp xong. Đảo lại một chút lên cho nó đều. Nếu mà chuẩn của thịt xá xíu thì là phải được nướng để cho có một cái chút xém cạnh nhẹ. Tuy nhiên thì hôm nay mình vẫn sẽ làm theo hai cách là nướng bằng nồi chiên không dầu và rim trên chảo để cho các bạn xem nhé. Trước khi nướng thì các bạn hãy làm nóng nồi bằng 180 độ trong khoảng 3 phút nhé. Xếp thịt vào, mình sẽ chia đôi một nửa nướng trong nồi chiên. Lần 1, mình nướng ở 170 độ trong 10 phút. Sau đó lần mặt lại, tiếp tục nướng lần 2 với nhiệt độ và thời gian tương tự. Sau 2 lần nướng thì về căn bản là thịt đã chín rồi. Bây giờ thì mình sẽ quết cái phần nước ướp thịt lên. Và nướng thêm khoảng vài phút cuối để cho miếng thịt được bóng và đẫm sốt hơn nha. Mình nướng 190 độ trong vòng 2 phút. Lật mặt và quết nước ướp lên mặt còn lại. Vì mặt này vẫn chưa xém cạnh lắm nên là mình sẽ nướng ở 200 độ trong vòng 3 phút nhé. Đó, như vậy là xong rồi. Do là nướng nên cái mùi nó thơm khắp nhà luôn. Cái phần cháy ở rìa này thì mình sẽ cắt đi nhé, để ăn đảm bảo hơn. Tiếp theo phần còn lại thì mình sẽ rim trên chảo nhé. Đầu tiên thì mình thêm vào 1 thìa dầu ăn để áp chảo trước cái phần thịt cho nó dậy mùi.
Mình đang để mức lửa trung bình, chỉ áp chảo nhanh cho hai bề mặt nó săn lại thôi, chứ không cần phải vàng đâu. Thịt đã săn lại thì mình thêm vào trong bát ướp khoảng 100ml nước và đổ vào để rim thịt cho chín. Sau khi sôi thì các bạn hãy hạ nhỏ lửa xuống. Với miếng thịt cỡ này thì mình sẽ rim khoảng 15 phút. Trong quá trình đó thì các bạn hãy lật lại khoảng độ vài lần. Sau 15 phút thì mình mở vung ra, vặn lửa lớn lên để cho cái phần nước sốt nó sệt lại là được. Mình rim bằng chảo như thế này, tuy không thơm dậy mùi được bằng nướng, nhưng miếng thịt lại thấm đẫm sốt hơn. Còn nếu mà các bạn chọn nướng toàn bộ thì hãy cho thêm một chút nước vào cái phần gia vị trong bát ướp và đun sệt dưới lên phần thịt sau khi đã nướng xong nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món thịt xá xíu với công thức đơn giản dễ thực hiện. Miếng thịt xá xíu rất là đẹp, thơm mùi ngũ vị, mặn ngọt vừa phải. Nếu mà các bạn sử dụng thịt ba chỉ thì miếng thịt sẽ mềm, béo và ngon hơn. Món ăn này chúng ta có thể ăn với cơm hoặc như mình sử dụng để kẹp bánh mì. Đó, của nhà trồng được nên là cứ cho nhiều vô. Thêm vào một chút xà lách và rau thơm. Vậy là mình đã có một món bánh mì thịt xá xíu ngon như ngoài hàng. Nếu mà các bạn muốn làm món thịt xá xíu với một công thức đơn giản thì hãy tham khảo công thức này của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.